Quay trở lại với kênh của mình nên mình sẽ hướng dẫn tất cả các bạn làm whisky. Mình đã cũng không có rành, mong mọi thông cảm nha, tại mình cũng mới biết trò chơi đó thôi. Mình thấy trên mạng cái Facebook người ta bán á, thì một cục nhỏ xíu nè 20.000, mắc quá, mà người ta phải kêu là tiền ship, rồi mua bao nhiêu trở lên thì người ta mới ship được. Đó, nhẹ thì mới mắc quá, thì hôm nay mình sẽ bày cách làm ở nhà ha. Và thì chúng ta sẽ có một miếng mút như thế này, mình đã vẽ sẵn cái hình tròn, mình dùng cái cụm băng kia này để vẽ. Mình sẽ làm hình cái bánh donut, mình sẽ vẽ thêm một cái vòng tròn nhỏ mình cắt ra. Tiếp theo các bạn sẽ sử dụng kéo, màu thực phẩm, hoặc các bạn cũng có thể dùng màu nước, cái sữa. Cây sữa này thì mình làm thành công, mà nhưng không biết có cây sữa làm bằng bột này không biết có làm thành công hay không. Mình sẽ làm một ít cây sữa này và mình sẽ làm một ít cây sữa này nha. Rồi các bạn sẽ dùng một cái bút và vẽ hình tròn vào nha. Mình đã vẽ sẵn rồi, không có vẽ nữa. Và bây giờ mình sẽ cắt ra nha. Mọi người nhớ phải cắt cẩn thận, nếu không sẽ trúng whisky chúng ta là sẽ bị méo đấy. Và quên nữa, các bạn sẽ kèm một cái ly để pha màu. Hôm nay tâm trạng mình rất là vui nên là nói hay chút xíu, nó hơi nhanh chút xíu. Mỗi lần tâm trạng mà mình vui cái là mình nói nhanh lắm. Mình sẽ cắt hình tròn. Nó rất là to quá, mình sẽ cắt bớt một ít đi ha. Thấy nó vậy là quá chuẩn. Đây chỉ là donut mình làm ở nhà nên nó hơi xấu, có gì mong mọi người thông cảm nha. Mình sẽ tỉa nó ra. Các bạn ơi, các bạn làm theo mình nha. Các bạn muốn cắt ở phía trong á, các bạn sẽ lấy một cái đầu kéo này và thật lực nha ngay cái dòng của nó. Xong các bạn sẽ cắt như thế này, mình đã cắt được ít rồi. Sẽ cắt tiếp. Nhớ là phải cẩn thận cắt từng ly từng tí thôi nha, nếu không nó sẽ bị méo đấy, phía trong rất là khó chỉnh sửa. Xong rồi, tạm thời cái gì đi. Đây là whisky tự làm ở nhà nên nó không có chân thật, nó không có giống thật ở giống như là ở ngoài chỗ ở ngoài người ta bán nha các bạn. Sẽ cắt thêm nữa. Đây là whisky mình đã cắt xong rồi. Bây giờ mình sẽ tô màu cho nó. Mình sẽ làm cái bánh nó màu vàng nhé. Nó chỉ là màu vàng nhạt thôi. Đầu tiên các bạn sẽ cần một ít nước. Nhớ là chút xíu thôi nha. Rồi. Tiếp theo các bạn sẽ đổ cái sữa vào.
Cái sữa của mình cũng gần hết rồi. Mình sẽ dùng tăm. Hết rồi, keo sữa của mình gần hết rồi. Do là nó quá dính nên mình sẽ không sử dụng cái sữa đó nữa. Mình sẽ sử dụng cái sữa này ha. Có một số người mình thấy mà các bạn tô lên luôn, tô lên thì nó sẽ dính, còn nó sẽ không có rất là lâu khô. Không biết cái sữa này có thành công không, mong mà nó sẽ thành công. Vẫn ít rồi. Thêm một miếng nữa đi ha. Xong rồi. Sau đó thì mình sẽ nhúng cái này xuống nha. Quên nữa. Tự nhiên nhúng xuống chị không biết. Mình sẽ pha màu. Mình sẽ dùng một cái đồ này để pha. Mình nghĩ là chưa đủ keo sữa. Giống slime quá. Mình sẽ cho màu vàng vào. Bánh nó sẽ màu vàng. Mình sẽ cho thêm một ít nước nữa. Mình đã bỏ nhiều quá rồi, mình sẽ đi xếp bớt lại nha. Vẫn nhiều quá. Mình sẽ bỏ thêm thật là nhiều cái sữa vào. Đây là cái sữa mình bán, nhưng mà nếu bạn nào muốn mua thì mình sẽ làm cái khác. Sẽ thêm một ít nữa đi. Hết nguyên chai keo sữa luôn. Coi nó rất là khác như là keo sữa người ta bán, nhưng mà có chất dính rất là ghê nha. Sau khi đã quậy xong thì mình sẽ dùng whiskey của mình vào. Rất là ghê. Chắc là mình bỏ quá nhiều keo sữa. Bây giờ nó dính quá rồi. Sau đó thì mình sẽ dắt nó ra, nhúng thêm một lần nữa. Rồi xíu mình sẽ đi rửa tay luôn. Trời giờ quá. Không ngờ cái washing này dính như thế. Chúng ta sẽ nhấn thêm một lần nữa nha. Sử dụng cái waffle khác. Mình sẽ chùi tay rồi chúng mình sẽ đi rửa. Thêm một ít màu nữa. Lần này chúng ta không dắt nha các bạn. Mình sẽ vuốt keo sữa xuống bớt thôi. Mình không có dắt. Sẽ dắt ra. Các bạn ơi, sau khi mà chúng ta nhúng xong thì chúng ta sẽ để cho nó khô nha.
nhá. Trời ơi, xin lỗi tất cả mọi người nha. Sau một hồi nãy giờ thì nó chưa có khô nữa, bừng đi dắt bớt ra rồi. Mình sẽ trang trí luôn không? Nãy mình sẽ cắt thêm một miếng này, mình sẽ trang trí sau. Nhưng mình sẽ dùng cái này, rồi mình sẽ dùng màu, mình sẽ trang trí cho nó. Các bạn nhớ là tuyệt đối không được pha chung với nước nha. Các bạn pha chung với nước thì nó sẽ bị chung là nó sẽ bị hơi, nó sẽ bị thấm nước á, nó sẽ bị lan ra. Và bây giờ mình sẽ vẽ mặt trong cái rồi mình sẽ tô lên, tô cho thật là đều ra nha các bạn. Đó, mình tô lộn mặt rồi, kệ đi. Đây các bạn ơi, mình đã tô xong rồi. Và bây giờ mình sẽ tô trang trí màu đỏ lên nha. Xong, vậy là đã xong rồi. Nhìn nó rất là đơn giản, nhưng nó cũng hơi xấu xấu xíu, nhưng mà chơi nhìn nó rất là, đối với mình thì nó rất là dễ thương. Các bạn phải để cho nó khô nữa nha, tại vì mình không có thời gian, mình không để cho nó khô được. Các bạn để cho nó khô nữa thì chơi rất là vui luôn nha. Kênh của mình đã có hết rồi, nếu các bạn hãy kênh của mình nhớ like và đăng ký, chia sẻ bạn bè nha. Bây giờ mình đi trang trí tiếp cho cái này đây.